Phương Anh xin thân mến chào các bạn, all my lovely friends. Hôm nay Phương Anh xin nói về cái tóm tắt về của Annex 4 trong cái MARPOl. Nội dung sẽ bao gồm các loại nước thải từ tàu mà có thể gây độc hại, rồi áp dụng của Annex 4 và những trang thiết bị để cho việc thải và xử lý nước thải. Và cuối cùng là sẽ trình bày về cái chứng nhận ISPPC. Okay, so let's get started, okay? Alright, so MARPOl Annex 4 is, what is Annex 4? Annex 4 is regulation for prevention of pollutions by sewage from ship. Anh có phần chú thích của phần tiếng Việt ở dưới, các bạn sẽ theo dõi. Regulation for prevention of pollutions by sewage from ship. Thì mình có cái định nghĩa. What is sewage? What is sewage? Sewage is waste water generated from ships. Actually, so the sewage on ship categorized into two types. Type number one is gray water. So gray water include galley, galley, cabin showers, wash basins, laundry drainage, AC condensate. So that's called waste gray water. That type 1, loại 1. Thì and then loại 2, type 2 là mình có nước thải từ toilet, urinals, medical dispensary, cargo holdings of living animals, là những cái tàu mà nó chở thú á, chở động vật. Là nước thải từ của những cái thùng chứa, những cái cargo mà nó chứa những cái con thú mà phân, rồi nước phân của mấy cái con này nó thải ra là không có được, là type 2. So Annex 4 apply for type 2 of the wastewater. So we're not talking about type 1. So type 1 là không có nói tới trong Annex, không có sử dụng không có được áp dụng vào Annex 4. Annex 4 áp dụng vào cái type 2 of sewage water hay là waste water. Tức là cái nước từ bồn cầu này, bồn tiểu này, nước mà từ rác thải y tế, rồi rác thải từ cargo chở phân rồi gì của mấy cái con thú á. Okay, and there are some hazards concerning or relating to this type of wastewater. Hazard là chất độc hại. So hazard point, cái bullet number 1, tức là cái điểm đầu tiên, the discharge of raw sewage into the sea can create a health hazard, which it can contain nitrate, phosphate hay là organic matter. So discharge là cái sự thải nhé, of raw sewage. Raw sewage là cái nước thải mà chưa được qua xử lý. Into the sea can create health hazard, tức là cái sự độc hại cho sức khỏe. Mà trong cái nước thải này nó sẽ có cái chất mà có nitrogen hay là nitơ, phosphate, organic matter là cái chất hữu cơ. And then điểm thứ hai, bullet point number 2, sewage can also lead to oxygen depletion, make it difficult for aquatic environment. Sewage là nước thải, can also lead to tức là dẫn đến cái việc mất đi hay là giảm xuống của oxy trong nước, thì làm cho cái đời sống hay là cái môi trường trong nước á rất là khó khăn. Make it difficult for aquatic environment. Đó là cái điểm thứ hai.
Cái điểm thứ ba tức là những cái loại can be obvious visual, can be obvious visual pollution in coastal areas, which can create a major problem for countries with tourist industry, so to which all ship does Annex 4 applies to. So cái ý này, cái ở cái điểm này thì nó có nghĩa là cái sự ô nhiễm mà ở những bãi biển á, là mắt mình thường, tức là rất rõ ràng, mắt thường cái sự ô nhiễm đó mình có thể nhìn thấy được ở những bãi biển coastal area, là những vùng biển, which can create major problem, là những cái vấn đề nghiêm trọng for country, những cái đất nước with tourist industry, là cái công nghiệp, cái nền du lịch ấy. So to which all ship does Annex 4 apply, là tất cả những cái tàu ở đất nước, ở đất nước này sẽ phải áp dụng cái Annex 4, tức là phải theo cái phụ lục Annex 4. Alright, mình qua cái application. Application là áp dụng của Annex. Annex applies to all ship which are 400 GRT là gross rate tonnage and above engaged in international voyage, hay là less than 400 gross rate tonnage certified to carry more than 15 people, hay 15 person. Tức là Annex này sẽ áp dụng đối với tất cả các tàu thuyền mà lớn từ 400 gross rate tonnage hay là lớn hơn, mà có tham gia vào cái việc hành trình trên quốc tế, hành trình trên thế giới. Rồi một điểm nữa đó là nếu mà nó có nhẹ hơn 400 gross rate tonnage. Mình qua cái phần tiếp theo, đó là phần arrangement. So for treatment and discharge of sewage, vessels are fitted for some equipment and arrangement are made for purpose of preventing pollution by sewage. So right now, Phương Anh sẽ nói về, I will tell you in brief about which one of them. And first and foremost is the sewage. First and foremost là cái đầu tiên là cái sewage treatment plant. Sewage treatment plant tức là cái hệ thống hay là những cái máy xử lý nước thải. As the name suggests, sewage treatment plant is to use to treat sewage on board ship. Inside the STP, the sewage is passed through various filters. It is aerated with the help of chlorine. So STP has to be approved by the administration. Tức là những cái chất thải sẽ phải qua, nếu mà qua cái hệ thống này là sẽ phải được lọc qua rất là nhiều tầng, nhiều lớp. Và khi mà nó được thiết bị ở trên tàu là phải được kiểm soát và chứng nhận. Alright, and then next is commuting disinfecting system. Tức là cái hệ thống nghiền với hệ thống mà khử trùng á, gọi là commuting disinfecting system. Thì Phương Anh sẽ nói ngắn lại là cái CDS comprises of grinder, filter system. Grinder là máy nghiền, filter system là hệ thống lọc, filter system, which break down tức là làm rửa, làm vỡ ra sewage into smaller particles. The filter present in system separate the solids and liquid from the grinder sewage. This system also has to be approved by administration. So cái sự thiết bị trang bị của cái máy, của những cái hệ thống này cũng phải được qua kiểm soát, kiểm định và chứng nhận. Next is the sewage holding tank, tức là cái thùng chứa cái nước thải.
So sewage holding tank is usually fitted in ship in respect to the treatment equipment available on board. The capacity of this tank is determined by the operations of the ship, its voyage, and the number of persons on board. The capacity of the tank, tức là cái độ lớn, độ chứa của cái thùng này á, là phải được khẳng định bằng cái sự hoạt động của con tàu và cái cuộc hành trình của nó và số người ở trên tàu. The capacity of this tank is determined by the operation of the ship, its voyage, and number of persons on board. Discharge, tức là cái sự thải. Criteria of discharge of sewage, tức là cái sự thải, sự xả của nước thải. So now we are going to discuss about discharge criteria sewage. So discharge of sewage is based upon how far the vessel is from the nearest land, tức là cái vùng đất gần. When the vessel within 3 nautical miles of the nearest land, discharge of sewage only allowed when it is properly treated. Properly treated, tức là phải được xử lý một cách đúng đắn. In an approved sewage treatment plant. Là cái hệ thống xử lý nước thải. When the vessel is within 3 to 12 nautical miles from the nearest land, discharge of sewage is accepted when it is treated through an approved commuter disinfection system or by the sewage treatment plant, and when the vessel is more than 12 nautical miles from the nearest land, it's allowed, là được cho phép, to discharge untreated sewage into the sea, provided the vessel is en route and proceeding at a speed of 4 knots or above. It is in this case, the sewage shall not be discharged simultaneously. It shall be discharged at a moderate rate, tức là phải được thả ra từ từ thôi, không có được thả ra một cách ào ra hết, tức là phải thả một số lượng nhỏ nhỏ từ từ. Okay, thì cái phần này Phương Anh sẽ có subtitle cho các bạn để các bạn nghe nhé, tại vì nghe tiếng Anh cho nó quen đi. Alright, so in special areas, mình qua cái special area. Ở đây thì trong cái Annex 4 nó nhắc tới cái Baltic Sea. In January 2013, Baltic Sea area has adopted as the first special area for sewage discharge regulation. It is the only area for Annex 4 when the vessel is in Baltic Sea. The discharge of sewage allowed only when the sewage is treated in a sewage treatment plant, even if the vessel is in 3 nautical miles or 12 nautical miles from the nearest land. So, the distance from the nearest lands does not matter. Rác thải là phải được cho vào cái máy xử lý trước mới được thải ra. And now we going to discuss about the ISPPC, which is the International Sewage Pollution Prevention Certificate. Alright, so cái ý thứ nhất, bullet number 1, what does it certify? Nó chứng nhận điều gì? The document certified the ship equipped with appropriate sewage treatment and holding arrangements in compliance with Annex 4 of MARPOl.
So the document certified the ship equipped with appropriate sewage treatment plant or sewage treatment and holding arrangement in compliance with Annex 4 of MARPOl. So ý thứ hai, what ship required certified? All ships to which Annex 4 apply. Thì cái ISPP certificate required, tức là tất cả những cái tàu mà dưới MARPOl, dưới Annex thì sẽ phải có cái bằng này. How long the certificate lasts? It valid for a period of time not more than 5 years. Tức là không quá 5 năm, nó chỉ có hiệu lực trong vòng 5 năm thôi. What equipment is covered by certificate? So the equipment of discharging and treating sewage, such as the sewage treatment plant, the comminator, the sewage holding tank, and the shore discharge pipeline and connections are covered in this certificate. This certificate shows basic ship details such as the name of the ship, IMO number, gross rate tonnage, etc., and also the detail of the equipment on board for treatment and discharge of sewage. All right, it was a great summary of Annex 4. Phương Anh hy vọng là các bạn sẽ đọc cái phần chú thích bằng tiếng Việt, cái phần subtitle bằng tiếng Việt ở bên dưới và luyện nghe trong cái phần này và hiểu luôn, coi như là hiểu luôn cái phần Annex 4, okay? Alright, so don't forget to subscribe to my channel, like my video, and share. I will try my best to hopefully explain everything in a short way possible, helping you guys to understand the English, also the maritime English. I love you. I will see you guys in the next video. Bye for now.